Nếu mà có một điều gì đó phải nói về marble thì đó chính là marble mang một vẻ đẹp có chiều sâu mà mình không thể nào cưỡng lại được. Và cái cảm giác mà cái bàn tay của mình đặt trên cái mặt đá lạnh vào mỗi buổi sáng mùa hè nóng nực á, thì thật sự rất là wow, gần như là thỏa mãn. Vì đáng yêu như thế nên hẳn nhiên em nó cũng rất là đỏng đảnh. Nếu như các bạn đã xem episode 1 của mình về cách chọn vật liệu cho bàn bếp, mấy bạn hẳn đã biết rằng là marble rất là mềm, xốp, dễ bị nhiễm màu và đặc biệt là không thể chịu được axit. Vì vậy không chỉ những chất tẩy rửa như là xà bông hay thuốc tẩy, mà kể cả những chất tẩy rửa tự nhiên lành tính như là chanh hay giấm mà chúng ta hay sử dụng trong bếp thật sự cũng sẽ gây hại cho marble. Vậy thì những chất nào sẽ an toàn cho marble? Đó chính là những chất tẩy rửa có độ pH trung tính. Và những chất tẩy rửa nào an toàn cho marble cũng sẽ an toàn cho các loại đá tự nhiên khác. Vào năm 17 tuổi, nếu như chăm chỉ học hóa, ắt hẳn bạn đã biết về độ pH. Còn thử nghiệm nhúng giấy quỳ vào trong cục xà bông mà nhìn nó hóa xanh. Ok, về cơ bản độ pH là chỉ số đo hoạt động của các ion hydro H cộng trong một dung dịch. Nếu như ion hydro H cộng trong dung dịch cao thì dung dịch đó có tính axit, và ngược lại nếu nó thấp thì dung dịch đó có tính kiềm. Nếu lượng ion hydro H cộng cân bằng với lượng ion hydroxit OH trừ trong một dung dịch thì dung dịch đó có tính trung tính. Để đo độ pH, người ta sử dụng thước đo độ pH. Đây là một thang đo được đánh số từ 1 đến 14, trong đó 7 là độ pH trung tính. Nằm trong khoảng từ 1 đến 6.9 là dung dịch có nồng độ axit, còn nằm trong khoảng từ 7.1 đến 14 là dung dịch có nồng độ kiềm. Độ mạnh của dung dịch sẽ tăng dần ra hai đầu của thước đo. Trên thị trường có rất nhiều các sản phẩm chuyên dụng, nhưng chúng ta không nhất thiết phải sử dụng nhiều chất hóa học như vậy. Và đây là những chất mà mình đang sử dụng. Dung dịch đầu tiên chính là nước rửa chén. Nên sử dụng loại nước rửa chén dịu nhẹ không có chứa axit như chanh. Đây là chất tẩy rửa đa năng đậm đặc của Nhật có độ pH trung tính mà mình đang sử dụng. Dung dịch này khi pha loãng còn có thể dùng để rửa rau củ, nên nó không chỉ an toàn cho marble mà còn rất an toàn cho da tay. Thứ hai chính là Rubbing Alcohol hay còn gọi là IPA Alcohol, là một loại dung môi hóa học có độ pH trung tính. Ngoài việc làm sạch, Rubbing Alcohol còn có khả năng diệt khuẩn. Thứ ba chính là baking soda hay còn gọi là bột nở. Khi trộn baking soda vào nước, nó sẽ tạo ra một dung dịch có khả năng tẩy rửa thần kỳ với tính kiềm nhẹ ở độ pH bằng 9. Mặc dù được coi là chất tẩy rửa an toàn, baking soda có thể làm cho bề mặt bóng của marble bị xỉn bớt. Sản phẩm thứ tư dành cho các vết bẩn có màu và lì lợm. Oxidant là sản phẩm mà mình đang sử dụng. Nó khá là mạnh và cần phải hết sức cẩn thận, nhưng hiệu quả tẩy rửa của nó thì rất đáng kinh ngạc. Để vệ sinh mặt bàn bếp mỗi ngày, đây là công thức cá nhân mà mình sử dụng. Đối với những vết bẩn cứng đầu, công thức sẽ cần mạnh hơn một chút. Khi cần xử lý những vết nhiễm màu bị bỏ quên, hãy sử dụng sản phẩm chuyên dụng. Không chỉ riêng marble mà tất cả các loại đá tự nhiên đều sẽ cần được chăm sóc. Vì vậy đừng chỉ sử dụng một cái khăn ẩm mà hãy sử dụng các sản phẩm chuyên dụng dành cho nó. Và đừng quên marble sẽ cần được bảo dưỡng định kỳ.